Cụ thể thì FSB cho biết tới nay có 5 công dân Nga cùng 3 công dân Ukraine và Armenia tham gia vào khâu chuẩn bị cho cuộc tấn công cầu Crimea đã bị bắt giữ. Số người tham gia vào quá trình chuẩn bị cho hành động khủng bố nhắm vào cầu Crimea hay còn gọi là cầu Kerch hiện đã được phía Nga xác định là nhiều hơn, ít nhất là 12 người. Trong đó có 3 công dân Ukraine, 2 công dân Georgia và 1 công dân Armenia đứng đằng sau kế hoạch dàn xếp việc đưa chất nổ ban đầu từ Bulgaria tới Georgia và sau đó là tới Armenia. Một công dân Ukraine khác cùng 5 người được xác định là công dân Nga đã chuẩn bị hồ sơ cho một công ty ma ở Crimea để lên kế hoạch nhận lô chất nổ kể trên. FSB cáo buộc vụ nổ trên cầu Crimea do cơ quan tình báo thuộc Bộ Quốc phòng Ukraine gây ra. Tổng thống Nga Vladimir Putin hôm 9 tháng 10 vừa qua đã có tuyên bố cho rằng vụ tấn công cầu Crimea là hành động khủng bố do phía Ukraine gây ra. Ông Putin cho biết một số vụ tấn công khủng bố và âm mưu phạm tội tương tự đã được thực hiện nhằm vào các cơ sở điện và cơ sở hạ tầng vận chuyển khí đốt của Nga, bao gồm nỗ lực kích nổ một phần hệ thống truyền dẫn khí đốt dòng chảy Thổ Nhĩ Kỳ. Giới chức Ukraine không trực tiếp nhận trách nhiệm về vụ việc này. Tuy nhiên, cố vấn Tổng thống Ukraine, ông Mikhailo Podolyak tuyên bố đây chỉ là điểm khởi đầu. Thưa quý vị và các bạn, người phát ngôn Hội đồng An ninh Quốc gia Nhà Trắng John Kirby cho biết Mỹ đang xúc tiến việc cung cấp hệ thống phòng không tiên tiến NASAMS cho Kiev sau hàng loạt cuộc tấn công tên lửa của Nga vào các thành phố của Ukraine. Cụ thể thì trong cuộc điện đàm với Tổng thống Volodymyr Zelensky, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã cam kết sẽ hỗ trợ năng lực phòng không của nước này để bảo vệ người dân trước các cuộc không kích nhắm vào Kiev. Đến nay thì Mỹ đã nhất trí cung cấp cho Ukraine 8 hệ thống tên lửa đất đối không tiên tiến của quốc gia này là NASAMS với 2 hệ thống nữa dự kiến sẽ được sớm cung cấp và 7 hệ thống tiếp theo sẽ được chuyển đến trong tương lai. Tổng thống Mỹ Joe Biden cho biết Mỹ đang quan tâm tới việc xúc tiến quá trình vận chuyển NASAMS cho Ukraine sớm nhất có thể. Trước đó, Mỹ đã cung cấp hơn 16,8 tỷ đô la Mỹ hỗ trợ an ninh cho Ukraine kể từ khi Nga tiến hành chiến dịch quân sự hồi cuối tháng 2 vừa qua và áp hàng loạt biện pháp trừng phạt kinh tế lên Moscow. Trong cuộc họp trực tuyến với các nước G7 vào ngày 11 tháng 10, Tổng thống Zelensky đã cảm ơn Tổng thống Biden vì quyết định cung cấp các hệ thống phòng không và phòng thủ tên lửa hiện đại. Theo ông Zelensky, Mỹ đã nhất trí cung cấp các hệ thống tầm xa, điều mà Washington từ chối thực hiện trong những tháng qua do lo ngại xung đột ở Ukraine leo thang thành cuộc chiến toàn cầu. Tuy nhiên, Nhà Trắng và Lầu Năm Góc chưa lên tiếng xác nhận thông tin này. Trong khi đó, ông Alexei Poroshenko, vụ trưởng vụ cộng đồng các quốc gia độc lập SNG thuộc Bộ Ngoại giao Nga nhận định trong một cuộc trả lời phỏng vấn với hãng tin TASS rằng việc phương Tây cung cấp cho Ukraine các vũ khí tầm xa với uy lực mạnh hơn sẽ là lằn ranh đỏ đối với Nga. Người phát ngôn Điện Kremlin, ông Dmitry Peskov cũng cho rằng Mỹ đang can thiệp sâu vào cuộc xung đột ở Ukraine khi không ngừng cung cấp vũ khí cho Kiev. Thưa quý vị và các bạn, vào ngày 11 tháng 10, phát biểu họp báo trước thềm hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng NATO, Tổng thư ký NATO ông Jens Stoltenberg cho biết khối quân sự này sẽ tiến hành một cuộc tập trận với máy bay chiến đấu mang đầu đạn hạt nhân vào tuần tới. Theo ông Stoltenberg, cuộc tập trận này có tên Steadfast diễn ra định kỳ hàng năm và thường kéo dài khoảng một tuần. Tham gia diễn tập gồm máy bay chiến đấu có khả năng mang đầu đạn hạt nhân nhưng không mang theo bom thật, cùng nhiều loại máy bay khác. Dự kiến sẽ có 14 trong số 30 quốc gia thành viên NATO tham gia tập trận. Theo một quan chức NATO, phần lớn cuộc diễn tập sẽ diễn ra cách Nga hơn 1.000 km. Bên cạnh đó, Tổng thư ký NATO cho biết đang thảo luận với các nước thành viên và công ty quốc phòng về cách thúc đẩy sản xuất vũ khí chất lượng cao để bổ sung kho dự trữ. Tại hội nghị ngày 12 tháng 10, các bộ trưởng quốc phòng NATO sẽ đánh giá nỗ lực tăng cường sản xuất vũ khí và đạn dược, cũng như đưa ra quyết định tiếp theo để duy trì mức dự trữ của các nước trong khối.